Ông bố chồng muốn giữ vững vị thế trong nhà, đồng thời muốn Xô Gia nhớ kỹ bài học này. Nhìn cảnh này ai cũng thấy hả dạ, nên bắt đầu nghiêm khắc với cô. Xô Gia cuối cùng cũng có ngày hôm nay. Ông bố chồng coi như đã giúp mọi người chút bực. Nhân lúc Xô Gia mắc lỗi, ông đặt lại cho cô vài quy định mới. Thứ nhất là lo việc nhà và nấu ăn. Thứ hai là cấm nhắc tới chuyện nhà lớn. Ba mẹ chồng cũng nói rõ, sau này không được hỗn láo với bà, phải chăm sóc bà như chăm ông bố chồng. Nếu không thì sẽ bị cho ra ở lều. Xô Gia thấy yêu cầu này quá nặng. Ông bố chồng hỏi cô có đồng ý không? Không đồng ý thì cầm đồ rời đi ngay. Lần xung đột này, người có lợi là ông bố chồng. Ông lại một lần nữa khẳng định vị trí của mình trước Xô Gia. Xô Gia chỉ là người ông đang kiểm soát. Giờ ông đã hiểu rõ vì sao Xô Gia sợ phải ở lều. Sau này chỉ cần lấy chuyện đó ra nhắc, ông cũng không cần dùng chuyện nhà cửa để dụ Xô Gia nữa. Sau lần bị ông bố chồng nghiêm khắc, trong thời gian ngắn, Xô Gia cũng không dám ép ông sang tên nhà cho mình nữa. Xô Gia ngoan ngoãn xách đồ vào phòng chăm hai đứa nhỏ. Xô Gia rời đi, ba mẹ chồng hỏi ông sao không nhân cơ hội này cho Xô Gia đi luôn. Ông nói sau bài học này, Xô Gia sẽ biết điều hơn. Cô ta đã mâu thuẫn với con trai lớn, dù có gọi con trai lớn về cũng không còn tình cảm như trước. Hơn nữa hai đứa nhỏ cần Xô Gia, sau này cứ để cô ta chăm sóc họ. Ba mẹ chồng cho rằng Xô Gia chỉ tạm thời ngoan, vài hôm nữa lại gây chuyện. Ông bảo bà cứ yên tâm, ông sẽ thường xuyên nhắc nhở Xô Gia. Ông bảo bà cất ống nước đi, rồi vào phòng khách tìm Xô Gia, bảo cô dọn lại lò sưởi. Sau này mọi việc trong nhà đều do Xô Gia làm. Ông vào phòng khách không thấy cô, liền gọi hỏi đang làm gì. Xô Gia bế hai đứa nhỏ từ phòng ra, nói đang dỗ bọn trẻ ngủ. Hỏi ông tìm cô có việc gì. Ông nói lò sưởi cần lắp ống khói, bảo cô đặt trẻ xuống rồi vào kho lấy ống, sau đó lắp lên. Xô Gia miễn cưỡng nhưng vẫn đồng ý. Cô lỡ phạm thêm sai sót, bị ông bố chồng nắm được điểm yếu. Việc bẩn nhất cũng giao cho cô làm. Nếu không vì mắc lỗi, có lẽ cô đã không phải làm việc này. Xô Gia lấy ống khói đầy bụi từ kho, mang ra sân rửa sạch. Trong lòng cô rất tủi thân, bắt đầu trách anh trai. Nếu không nghe theo anh ta, cô đã không rơi vào cảnh này. Xô Gia luôn đổ lỗi cho người khác, nếu không vì tham nhà lớn, làm mất lòng mọi người, cô cũng không bị ghét như vậy. Thấy Xô Gia làm việc nghiêm túc, ai cũng thấy lạ. Cô rửa xong ống khói, đặt vào phòng rồi định bỏ đó. Bà mẹ chồng bảo phải lắp xong. Xô Gia nói mình không biết làm, còn phải vào phòng trông đứa nhỏ kia. Bà mẹ chồng nói chưa lắp xong thì chưa được đi. Xô Gia đành bắt tay làm theo sự chỉ dẫn của bà, chuẩn bị lắp ống. Ông bố chồng cũng đứng chỉ cách làm. Xô Gia nhờ ông giúp. Ông nói từ nay những việc này cô phải tự làm. Ông chỉ hướng dẫn. Xô Gia không còn được yêu ái nữa. Cô rời lò sưởi ra, ông thấy dưới đất đầy rác, bảo cô đi lấy chổi, quét sạch nền nhà. Xô Gia lặng lẽ quét dọn, không than vãn một lời. Cảnh này trước đây chưa từng có, mọi người hẳn còn nhớ. Trước kia mỗi lần dọn dẹp, Xô Gia đều tìm cách né tránh. Giờ như biến thành người khác. Cô dọn sạch nền, rồi đặt lại lò sưởi, chuẩn bị lắp ống. Ông thấy vị trí chưa đúng, bảo cô đặt lại theo ý ông, xong mới cho lắp. Xô Gia vụng về vì chưa từng làm, lại xin ông giúp. Ông nói cô còn nhiều việc chưa biết làm, không thể cái gì cũng nhờ ông. Ông chỉ ngồi chỉ dẫn. Cuối cùng cô cũng lắp xong. Ông lại bảo cô đun nước pha trà. Xô Gia nói không ai trông trẻ. Ông bảo ông trông được, không cho cô lười, bảo đi pha trà ngay. Xô Gia giao trẻ cho ông, rồi đi pha trà. Ông và bà mẹ chồng ăn sáng xong, ngồi trông hai đứa nhỏ. Xô Gia hôm qua mắc lỗi, hôm nay làm việc rất chăm, không than phiền, còn chủ động hỏi ông có muốn uống trà không, nếu cần cô sẽ pha ngay. Ông bảo chờ chút, giờ chưa khát, khi cần sẽ gọi. Ông lại bảo Xô Gia mang đồ chơi của trẻ ra, ngồi chơi cùng chúng. Lúc này có người gõ cửa. Ông bảo Xô Gia ra mở. Cô nhận được một lá thư, hóa ra là thiệp cưới của hàng xóm, mời họ tới dự lễ. Cách mời thật đặc biệt, lại dùng thư tay. Xô Gia mang thư vào, đưa cho ông bố chồng và nói lại lời mời.
Ông nghe nói đi đám cưới thì rất vui. Ông nói đã lâu rồi, chưa dự đám cưới ai. Bảo bà mẹ chồng chuẩn bị đi cùng. Soja cũng muốn đi. Ông nói hàng xóm không mời cô, chỉ mời ông và bà, nên cô không thể đi. Rồi đưa thư cho cô xem. Soja xem kỹ phong thư, quả thật không có tên mình. Cô rất tức, nhưng vẫn kiềm chế, vì biết mình đang có lỗi, không thể gây chuyện nữa. Cô trả thư cho ông, bảo ông cứ đi dự cưới. Ông thấy cô không vui, liền giải thích không mời cô là có lý do, vì hai đứa nhỏ còn bé, cô phải ở nhà trông, nên không được mời. Bảo cô đừng nghĩ nhiều, khi về sẽ mua kẹo cho cô. Ông sắp xếp xong, Soja vào phòng thay đồ, ông rời đi. Soja liền cãi với bà mẹ chồng. Cô yêu cầu khi đi cưới phải đưa hai con của con trai lớn theo. Bà nói đi dự cưới, không phải đi trông trẻ, nên từ chối mang theo. Soja nói, nếu bà đi dự cưới, cô sẽ không xoay sở nổi, vì phải trông cả 4 đứa trẻ, cô sẽ mặc kệ. Ông bố chồng thay đồ xong, thúc bà mẹ chồng đi nhanh. Ông bố chồng đã sốt ruột, muốn đi dự đám cưới. Soja tìm ông bố chồng để bàn bạc. Cô nói ông và bà mẹ chồng đi rồi, để lại 4 đứa trẻ cho cô trông. Một mình cô thật sự không lo xuể. Cô đề nghị đưa con của con trai lớn trả lại cho anh. Ông bố chồng nói, ngoài trời rất lạnh, ông không nỡ để con của con trai lớn chịu rét. Bà mẹ chồng nói, không ngờ Soja lại nghĩ ra cách như vậy. Giữa cô và con trai lớn có mâu thuẫn, nhưng trẻ con thì không liên quan. Bảo Soja đừng quá lạnh lùng. Soja nói, mình thật sự không trông nổi 4 đứa. Ông bố chồng nói rõ, nếu khi ông quay về, không còn thấy con của con trai lớn, ông sẽ cho Soja rời đi, bảo cô sang ở lều với anh trai mình. Nói xong ông đưa bà mẹ chồng rời đi. Nasima nhóm lửa, rồi gọi con trai lớn dậy, nói mình ra ngoài nhặt củi, nhờ anh sắp xếp lại củi, để lát nấu ăn cho tiện. Con trai lớn nói, hôm nay anh không đi làm, bảo Nasima đừng gọi sớm, rồi nhìn đống củi dưới đất. Anh nói trong nhà không có dụng cụ, anh sẽ sang nhà hàng xóm mượn cưa và cuốc, vừa chặt củi, vừa đào rãnh quanh lều, để khi mưa không bị ngập nước. Nói xong con trai lớn sang nhà hàng xóm mượn đồ. Hôm nay gió rất lớn, lều bị thổi nghiêng ngả, bếp cũng không thể nấu ăn. Nasima buồn bã than thở, nói gió lớn thế này mà con trai lớn vẫn không lo, sau này sống sao đây. Con trai lớn mang dụng cụ về, nghe thấy Nasima than phiền, liền nói anh cũng không muốn ở lều, nhưng hiện giờ không còn cách, vì người lừa anh đầu tư vẫn chưa tìm được, giờ chỉ có thể ở lều, hoặc quay về thỏa hiệp với ông bố chồng, tiếp tục ở kho. Nasima nói, cô tuyệt đối không ở kho, bảo anh đừng nhắc chuyện đó nữa. Con trai lớn nói, anh cũng không muốn về kho, anh vẫn muốn xây căn nhà này, nhưng lại không có tiền, không biết phải làm sao. Hỏi Nasima, có cách nào xây nhà không? Nasima nói, cô biết làm sao, tiền trong nhà đều bị anh đem đi đầu tư. Lúc đó anh nên bàn với cô, nếu bàn rồi đã không ra nông nỗi này, bảo anh cứ đi làm ổn định trước, có tiền rồi hãy tính tiếp. Khi dọn củi, con trai lớn chê củi Nasima nhặt nhỏ, bảo lần sau nhặt củi to hơn. Nasima nói, nhặt được thế này đã là tốt rồi, nếu anh chê nhỏ thì tự ra nhặt. Con trai lớn nói, anh phải đi làm, không có thời gian nhặt củi. Nhặt củi là việc của Nasima, anh giúp sắp xếp là tốt lắm rồi, bảo cô đừng nói nhiều. Nasima nói, con trai lớn ngày càng lười, trước kia không như vậy, anh nói mình không lười, mà là quá mệt, vừa đi làm nuôi gia đình, vừa phải làm việc nhà. Nasima chỉ lo nấu ăn, không hiểu nỗi vất vả của anh. Nghe anh than thở, Nasima không nói thêm, cô biết nói nữa, anh sẽ cáu gắt, nên chọn nhẫn nhịn. Một lúc sau, Nasima xong việc, liền sang giúp anh, tiếp tục dọn củi. Con trai lớn đứng dậy chỉnh lại lều, cái lều nhìn sắp hỏng, đúng là cần gia cố lại. Anh bắt đầu đào đất. Con trai lớn dùng cuốc đào rãnh, rồi nói với Nasima, chỉ cần đào rãnh hai bên, dù mưa lớn, lều cũng không bị ngập. Nasima nói, không ngập nhưng lều vẫn ướt, bên trong cũng không ở được. Cô muốn đổi lều, hy vọng anh lên thành phố mua lều lớn và chắc hơn, có thể đặt lò sưởi, ở vừa ấm vừa an toàn. Con trai lớn nói không có tiền,
lều này tạm dùng được, bảo cô đừng kén chọn. Nasima nói, muốn lều lớn là vì nghĩ cho con cái. Bọn trẻ luôn ở riêng, cô lo chúng không đủ ăn. Nếu có lều lớn, có thể đón các con về ở chung. Mong anh nghĩ cho con. Con trai lớn nói, dù anh có việc làm, nhưng tiền rất ít, vì lo sợ cô bị Soja bắt nạt, nên anh thường xin nghỉ, lương cũng giảm. Mong cô hiểu cho anh. Đừng nhắc chuyện đổi lều nữa. Anh đào xong rãnh thoát nước. Rồi xếp củi gọn sang một góc, nói với Nasima rằng anh đói, hỏi hôm nay ăn gì. Nasima nói, 2 ngày rồi anh không mang đồ về, trong nhà hết khoai tây và hành, ngay cả bánh nướng cũng hết, chỉ còn bột mì. Cô nhào bột làm bánh. Con trai lớn nói, bánh này không ngon, sao không làm bánh nướng? Nasima nói, dụng cụ làm bánh đều ở trong kho, Soja không cho vào, cũng không cho dùng, bảo anh ăn tạm bánh lớn. Nếu muốn ăn bánh nướng thì tự lên thành phố mua. Con trai lớn nói không sao, bảo cô nấu nhanh lên, anh làm cả sáng rồi, đói lắm. Nasima nói đang làm rồi, bột đã nhào xong, cô đã nhóm lửa, đợi củi thành than là nướng được, bảo anh chờ thêm chút, rồi nhờ anh quét lại nền. Vì gió lớn, bụi đất thổi vào lều, con trai lớn và Nasima cùng dọn. Nền nhà đã sạch, than vẫn chưa cháy xong. Con trai lớn sốt ruột, bảo Nasima cho thêm dầu, cho cháy nhanh hơn. Anh thật sự quá đói. Nasima cho thêm dầu, nhóm lửa lại. Một lúc sau than đã ổn, Nasima bắt đầu nướng bánh. Con trai lớn ngồi đảo than, giục cô cho bánh vào. Nasima bắt đầu khó chịu, nói rằng nhanh mấy cũng phải đợi than ổn, giục cũng vô ích. Con trai lớn nghe vậy không giục nữa, tiếp tục đảo than. Cuối cùng than cũng đạt, Nasima cho bánh vào. Con trai lớn phủ than lên, làm vậy bánh sẽ chín nhanh. Nướng xong 2 cái bánh, con trai lớn không chờ nổi, bưng bánh vào lều ăn, để Nasima ở lại nướng tiếp. Anh thật sự quá đói. Vợ cả vừa mới có vài ngày yên ổn thì lại gặp rắc rối. Abu quay về, anh gặp vợ cả, nói mình vẫn chưa tìm được việc, bảo vợ cả đừng tiêu tiền bừa bãi. Vợ cả hỏi Abu, có phải anh gặp chuyện gì không? Trước khi đi anh vẫn ổn mà. Abu nói bây giờ đã khác, vì anh không tìm được việc. Vợ cả bảo anh đừng nóng nảy, có chuyện gì thì nói từ tốn, việc làm có thể tìm dần. Abu vào phòng khách thấy người tốt, liền hỏi sao trong nhà còn có khách. Vợ cả nói, người tốt đang buồn, cô ấy cãi nhau với bố, nên ở lại đây vài ngày. Abu rất tức giận, anh đi tới trước mặt người tốt nói, tôi giờ không có việc, không gánh nổi chi tiêu trong nhà, bảo người tốt về nhà đi, đừng ở đây nữa, còn bảo sau này đừng qua lại với vợ cả. Không hiểu Abu bị sao tự nhiên lại như vậy. Vợ cả bảo Abu im lặng, người tốt không cho phép Abu nói như vậy. Abu nói, anh muốn nói gì là quyền của anh, bảo vợ cả đừng xen vào, nếu không anh sẽ đuổi cả cô. Vợ cả hỏi, Abu rốt cuộc bị sao, có gì thì nói rõ, đừng cư xử khó hiểu như vậy, càng không được đuổi bạn của cô. Abu tiếp tục ép vợ cả, bắt cô đuổi người tốt. Vợ cả nói, nếu Abu còn đuổi người tốt, thì cô sẽ đuổi Abu đi. Cô hỏi anh rốt cuộc sao vậy? Abu nói, anh đã nói rồi, anh không có việc, vậy mà cô còn cho người khác ăn ở. Vợ cả nói, chi phí đó là tiền của cô, không liên quan đến anh. Abu nói nếu vậy, thì vợ cả phải trả lại tiền anh từng đưa. Vợ cả nói không còn, tiền đó đã chi cho các con. Abu nói, nếu không đưa tiền, anh sẽ đuổi người tốt đi. Vợ cả không muốn người tốt rời đi, định vào phòng lấy tiền. Người tốt bước tới, ngăn vợ cả không đưa tiền. Abu chỉ vào cô ấy, bảo đừng xen vào. Xem ra mục đích của Abu không phải đuổi con gái lớn, mà là đòi tiền từ vợ cả. Vợ cả cũng hiểu ra, nên không đưa tiền nữa. Abu có hành động thô bạo. Anh vừa gặp vợ cả đã đòi tiền, còn lấy việc đuổi người tốt ra uy hiếp. Vợ cả dường như hiểu được, cô nhất quyết không đưa. Cô hỏi Abu lấy tiền để làm gì? Có phải anh lại quen người khác không? Nếu đúng vậy, thì anh nên rời khỏi nhà thuê này. Abu nói, anh không quen ai, là vợ cả nghĩ nhiều. Vợ cả nói, nếu không có chuyện đó, thì anh giải thích cho rõ,
Vì sao lại làm vậy? Abu chỉ lo dỗ con gái cả ngủ, kéo chăn lên không trả lời. Vợ cả tiếp tục yêu cầu giải thích. Abu nói, không có gì để nói. Tóm lại là, phải trả lại tiền cho anh không để vợ cả giữ nữa. Nếu không anh sẽ đuổi người tốt. Vợ cả nói, người nên đi là Abu. Cô nhặt hành lý của anh đưa ra, bảo anh mang đồ rời đi. Abu không chịu đi. Vợ cả nói với anh, nếu anh không đi thì cô đi, để anh tự chăm con. Nói xong vợ cả cầm khăn rời đi. Người tốt giữ cô lại, khuyên hai người nói chuyện đàng hoàng, đừng quá bốc đồng. Abu tiến tới, bảo vợ cả rời đi, nếu không anh sẽ ép cô đi. Abu rốt cuộc bị sao? Ban đầu đòi tiền, giờ lại đuổi vợ cả. Đến giờ vẫn khó hiểu, anh ta rốt cuộc muốn gì? Vợ cả đã quyết định rời đi. Lần này Abu khiến cô thất vọng. Chắc chắn anh ta giấu chuyện gì đó. Hay là người cũ lại liên lạc? Abu muốn quay lại, nên mới thay đổi như vậy. Có lẽ thói cũ lại tái phát. Anh ta lại có người khác. Vợ cả bị đuổi ra ngoài. Người tốt khuyên nhủ, hỏi nếu vợ cả đi, ai sẽ chăm các con? Abu không để tâm, tiếp tục đuổi vợ cả. Cô hoàn toàn tuyệt vọng, quay đầu rời đi. Người tốt đuổi theo, nhưng bị Abu ngăn lại. Bọn trẻ cũng chạy ra, nhưng Abu bảo chúng vào nhà. Mọi người nghĩ Abu sao vậy? Sao lại thay đổi đột ngột? Con trai lớn nhóm lửa, nói với Nasima, anh muốn sửa lại, cái bếp này nấu quá chậm, để nấu ăn nhanh và nhẹ hơn. Hỏi ý Nasima, cô nói nếu sửa được thì tốt, đỡ bị anh giục mỗi lần nấu. Con trai lớn nói làm ngay, đảm bảo cô hài lòng. Anh nói hôm nay rảnh, sẽ sang nhà hàng xóm lấy dụng cụ, sửa bếp cho xong. Con trai lớn rời đi, người quay phim hỏi Nasima, mấy hôm trước còn bị giục đi làm, sao hôm nay lại nghỉ? Nasima nói, cô cũng không rõ, cứ để anh ấy vậy, không muốn vì việc làm mà cãi nhau. Con trai lớn mang cuốc và chậu về, bắt đầu xúc đất, rồi tháo bếp cũ, nói gạch cũ không dùng được. Anh sang nhà hàng xóm xem thêm, có gạch nào tốt không, rồi lại đi. Anh mang gạch nguyên vẹn về, khen hàng xóm tốt bụng, cho lấy thoải mái. Anh nói, sẽ thay toàn bộ gạch cũ, rồi nói với Nasima, anh còn thấy một viên gạch men, lót lên trên rất hợp, lát nữa sẽ sang lấy. Nói xong lại đi. Anh mang gạch về, nói hàng xóm quá tốt, thấy gì dùng được đều cho. Anh định bỏ gạch cũ, thay gạch mới, rồi nói thêm, anh còn thấy một viên gạch men đẹp, đặt lên bếp rất hợp, lát nữa anh sang lấy. Nasima nói, dù sao cũng là đồ của hàng xóm. Nasima dặn con trai lớn khi lấy gạch, nhớ nói trước với hàng xóm. Con trai lớn bảo cô yên tâm, hàng xóm tốt bụng chắc sẽ đồng ý. Con trai lớn cũng quen được tiện thì dùng. Anh xếp gạch rỗng ngay ngắn, rồi bảo Nasima sang nhà hàng xóm múc nước. Anh cần nước trộn đất. Nasima đi lấy nước, con trai lớn mang chậu đi gom rơm, rồi cho thêm đất vào, trộn đều hỗn hợp. Anh bảo Nasima giúp đổ nước, chuẩn bị xây bếp. Con trai lớn chát đất lên gạch rỗng, bắt đầu dựng bếp. Một lúc sau đất đã dùng hết, anh lại bảo Nasima đi lấy thêm đất. Nasima gom đất vào bao, mang về cho anh dùng. Con trai lớn lại bảo cô sang lấy gạch nhà hàng xóm. Nasima có chút ngại. Con trai lớn nói, hàng xóm đã nói rồi, đồ dùng cứ thoải mái lấy, bảo cô cứ yên tâm. Nasima lại đi lấy gạch. Một lúc sau bếp đã xong. Con trai lớn thấy Nasima rửa bát, nước văng khắp nền. Anh liền nói, ban đầu định dùng gạch men làm bệ bếp, giờ không cần nữa. Anh quyết định dùng gạch làm chỗ rửa, để khi rửa không làm ướt nền, đỡ bừa bộn. Nói xong anh sang nhà hàng xóm. Anh thật sự xem đồ hàng xóm như đồ của mình. Anh nói với hàng xóm, muốn mượn ít gạch men. Hàng xóm rất dễ tính cho lấy thoải mái. Con trai lớn cảm ơn, rồi khiêng gạch về. Gạch khá nặng, anh cố lắm mới bê được. Nasima thấy vậy, định ra giúp, nhưng anh bảo không cần, bảo cô sang lấy thêm gạch rỗng, anh sẽ lót gạch men lên trên. Nasima lại sang lấy gạch, mang về đầy đủ. Hàng xóm cũng đi theo, mang theo tấm bạt, nói là đồ cũ của nhà mình, giờ không dùng nữa, nếu không chê thì cứ dùng. Hai người cảm ơn, rồi trải bạt xuống đất. Hàng xóm còn dặn,
thiếu gì cứ sang tìm. Hàng xóm thật sự rất tốt. Trước đó, ông còn không thích việc ông bố chồng bắt họ ở lều, từng đề nghị họ sang nhà ở. Nhưng con trai lớn không đồng ý, nên chuyện đó qua đi. Bệ rửa được xây xong. Con trai lớn bảo Nasima xối nước, rửa cho sạch sẽ. Anh dặn từ nay rửa đồ ở đây, đỡ làm nước bắn tung tóe. Anh lại đào một rãnh thoát nước, để nước chảy ra ngoài. Con trai lớn dường như đã quen với cuộc sống này, có vẻ không còn ý chí muốn ở lều lâu dài. Anh coi lều như nhà, xây đủ thứ để dùng, không chỉ làm bệ rửa, mà còn dựng lại bếp, làm cả ngày. Anh cũng đói, lấy củi nhóm lửa, muốn hong khô bếp nấu ăn. Lửa cháy lên, trời cũng sắp tối. Họ quây quanh bếp sưởi. Con trai lớn hỏi sao chưa nấu cơm. Nasima nói, hôm qua đã hết đồ ăn. Cô đã nói rồi, hôm nay anh lại không ra ngoài, lấy đâu ra đồ ăn. Con trai lớn nói còn ít bột, làm thêm bánh đi, chúng ta không thể nhịn đói. Nasima đứng dậy nhào bột. Ông bố chồng nằm dưới đất, đầu quấn khăn. Người quay phim hỏi bà mẹ chồng. Bà nói, ông bố chồng không khỏe đã hơn 1 tiếng. Người quay phim hỏi sao không đi khám. Bà mẹ chồng nói, ông bảo Soja đưa đi, nhưng Soja không muốn, nên cứ kéo dài. Soja nói, không phải không muốn, mà là đang bận, đợi xong việc sẽ đưa đi. Rõ ràng là lấy cớ, không muốn đưa đi. Ông bố chồng không chịu nổi. Ông ôm đầu nhờ bà mẹ chồng nghĩ cách giúp. Bà nói ra ngoài một lát. Soja nghe vậy liền nói, tôi biết bà đi tìm con trai lớn, bảo họ đưa ông đi khám, cho họ lo. Bà nói đúng là đi tìm họ, nhờ họ giúp. Soja nói, bà đi thì đừng về, ở luôn với họ. Soja lại bắt đầu lấn lướt. Ông bố chồng vẫn ôm đầu im lặng, xem ra thật sự rất mệt. Bà mẹ chồng rời đi. Người quay phim nói với Soja, con trai lớn đã cạn tiền, ngay cả ăn cũng khó, không thể lo cho ông. Soja nói, đó là cha của anh ta, không lo thì ai lo. Cô sắp xếp xong cho 2 đứa nhỏ, rồi sẽ sang xem. Bà mẹ chồng tới tìm con trai lớn, hỏi ở đây có lạnh không, sao không nghe lời về kho ở, ít nhất còn ấm hơn. Con trai lớn nói, sẽ không về kho, nếu về thì ở nhà nhỏ. Bà bảo đừng cứng đầu với ông, cứ về kho trước đã. Anh bảo bà đừng nói nữa, họ sẽ không về kho. Nasima cũng nói ở đây ổn, bảo bà về đi, ở đây lạnh. Bà mẹ chồng không đi, muốn ngồi sưởi lửa cho ấm. Nasima nói tùy bà, miễn bà không lạnh, cứ ngồi ở đó. Soja sắp xếp xong, 2 đứa nhỏ rồi tới. Cô mắng bà mẹ chồng hồ đồ, còn hỏi có mang đồ cho họ không. Ông bố chồng đang bệnh, bà lại còn ngồi ngoài này. Cô ném đồ về phía bà. Con trai lớn và Nasima đuổi Soja, nói bà không mang gì cả, bảo Soja đừng gây chuyện. Bà mẹ chồng cũng cầm gậy tới, cả ba vẫn không cản nổi Soja. Soja còn định dập lửa, mọi người vội ngăn lại. Soja chịu thiệt, liền nói không phải tới gây chuyện. Cô tới tìm bà mẹ chồng, bảo bà về chăm ông, vì ông đang bệnh. Nasima nói, nếu ông bệnh thì Soja nên lo, không phải đẩy cho người khác, cô nên tự chăm sóc. Soja nói, mình không phải vợ con ông, người thân mới có trách nhiệm. Con trai lớn nói, ông đã đuổi họ ra ngoài, nên anh sẽ không lo nữa. Soja lại gay gắt, bắt con trai lớn phải đưa tiền. Ý đồ của Soja lộ rõ, cô không phải lo cho ông, mà là đòi tiền. Con trai lớn không có, nên không thể đưa. Soja lại ép bà mẹ chồng, bảo bà đi đòi tiền giúp, nếu không đòi được thì đừng về nữa, ở lại chen chúc trong lều. Xem tới đây là hết rồi, hẹn các bạn vào các phần sau.